Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Bánh bông lan thì về cơ bản chỉ có trứng, đường, bột thôi. Để cho bánh thơm ngon hơn, mình có thể thêm sữa nè, thêm dầu, thêm bơ. Nhận được yêu cầu thì hôm nay Diễm chia sẻ công thức bánh bông lan kem dừa. Món bánh này làm thì rất là nhanh và đơn giản, nhưng mà khi ăn thì ngon lắm luôn. Đặc biệt nếu mà mình thích nước cốt dừa. Cốt bánh mềm xốp ẩm nè, kết hợp với lại phần kem vừa béo vừa thơm. Bây giờ mình cùng vào bếp làm bánh với Diễm nha. Để làm cốt bánh cho công thức bánh bông lan kem dừa này thì Diễm dùng cốt chiffon. Và công thức này mình cần 6 cái trứng gà, Diễm cân luôn vỏ là 64 g. Và trứng gà đó mình nên để ở nhiệt độ phòng nha. Để khi mình làm đó mình dễ tách lòng đỏ với lòng trắng, đồng thời bánh nó cũng sẽ giống như nó nở tốt hơn, nó ít bị co giãn nhiều. Mình tách lòng đỏ với lòng trắng ra riêng như vậy. Bây giờ 6 cái lòng đỏ Diễm cho vào đây 30 g đường cát. Mình nên dùng đường cát nhuyễn cho nó dễ tan nha. Rồi mình sẽ khuấy cho đường nó tan trong trứng. Vừa đều là được, không cần phải tan hẳn ha. Rồi Diễm cho vào đây 60 g nước cốt dừa, Diễm dùng coconut milk nha. Tiếp theo là 60 g dầu ăn, Diễm dùng dầu hoa hướng dương. Rồi mình cũng khuấy cho sữa nè và dầu nó hòa đều vào trong cái hỗn hợp đường và trứng. Bột thì mình cần 100 g và Diễm dùng bột bánh hay là bột mì số 8 hay là bột bánh bông lan. Hiệu Diễm dùng là hiệu của Thái Lan ha. Nếu mà mình dùng bột mì đa dụng thì cái bánh nó vẫn xốp nhưng mà nó sẽ xẹp, nó co nhiều hơn. Mình cho 100 g bột này vào trong cái hỗn hợp trứng luôn. Và mình trộn cho bột nó thấm đều trong hỗn hợp trứng là được. Mình đừng có trộn lâu quá ha, tại vì trộn lâu thì protein trong bột nó giãn nở thì làm cái bánh nó sẽ dai nhiều. 6 cái lòng trắng trứng nè, bây giờ mình sẽ mình đánh thật là bông. Mình cần thêm ở đây là 90 g đường cát. Và ở đây Diễm có 2 g muối. Mình cho muối này vào trong lòng trắng trứng luôn. Rồi mình bật máy lên, mình để tốc độ trung bình và mình đánh cho nó bông lên như là bọt xà phòng vậy đó. Máy Diễm có 5 số thì Diễm để số 2 và máy công suất là 350W. Mình đánh khoảng cỡ 45 cho tới 50 giây ha thì nó sẽ bông lên như vậy. Rồi bây giờ mình lấy 90 g đường đó, mình chia ra làm 3 cho tới 4 lần, mình cho vào. Hoặc là mình múc từng muỗng canh cũng được ha, mình cho vào, mình đánh khoảng cỡ chừng 7 cho tới 8 giây đó, thì mình tiếp tục, mình cho thêm muỗng đường thứ hai. Và mình cho tới khi hết đường là được. Thì thời gian cho đường Diễm hay canh Diễm thấy nó khoảng cỡ 1 phút á. Sau khi cho đường vào hết rồi thì mình cũng để máy ở tốc độ trung bình và mình đánh cho tới khi mình thấy cái lòng trắng trứng này nó đặc và nó dẻo lại. Thời gian Diễm có canh thì nó khoảng 5 phút. Nhưng Diễm có lưu ý là thời gian nó không chính xác được. Quan trọng là mình phải xem cái lòng trắng nó tạo thành những cái vân như vậy. Nó mịn và nó bóng, nó dẻo ha. Cái công thức bánh này mình đánh cho nó cứng tí xíu cũng không sao hết. Nhưng mà nếu mà mình đánh chớp mềm thì cái bánh khi mình nướng chín nó ít co lại hơn. Lòng trắng trứng đã đánh đạt rồi thì mình lấy 1/3 lượng lòng trắng trứng và mình cho vào cái hỗn hợp lòng đỏ. Rồi mình trộn lên cho đều ha. Hoặc là mình dùng cái phương pháp phâu, mình phâu cũng được. Quan trọng là mình trộn cho lòng đỏ này nó đều để nó loãng hơn. Khi mà mình cho ngược vào trong cái tô lòng trắng trứng đó, mình sẽ dễ trộn đều hơn. Đó, mình cứ trộn nhẹ nhàng như vậy. Khi mà mình thấy không còn lòng trắng trứng nữa thì mình mới lấy cái hỗn hợp này nè, mình cho ngược lại vào trong cái tô lòng trắng trứng. Và lúc này thì mình phải dùng cái phương pháp fold ha, mình trộn cho thiệt là đều. Trộn nhẹ nhàng ha, Diễm có canh thời gian thì nó khoảng 1 phút hơn á. Đó, mình trộn rồi mình vét xung quanh cái viền của cái thao nữa. Rồi ở dưới cái đế thao ha, tại thường lòng trắng trứng nó còn động ở bên dưới đó. Đó, khi mà mình thấy đều hết là mình ngưng. Mình trộn lâu quá thì mất mấy cái bọt khí đó sẽ làm cho cái bánh nó nở kém. Cái hỗn hợp nó sẽ đặc và nó sệt như vậy. Khuôn Diễm dùng là khuôn hình chữ nhật. Nó có kích thước là 30 x 40 cm ha, hoặc to hơn chút cũng được. Mình lấy một cái tờ giấy nướng bánh đó, mình lót bên dưới. Rồi mình cho bột vào và mình đi nướng liền luôn ha. Đối với lại bánh bông lan thì mình cho bột vào khuôn hoặc là mình đánh bánh xong thì mình phải mình nướng liền.
Mình dùng cái cây phết bột đó, mình trải đều bột ra. Sau đó mình sẽ khỏ nhẹ cái khuôn này lên mặt phẳng khoảng 3-4 lần cho những cái bọt khí nó vỡ bớt đó. Và lò nướng á, mình sẽ làm nóng đủ rồi mình mới cho bánh vào mình nướng nha. Diễm để cái khuôn bánh ở đỉnh giữa của lò nè. Và mình nướng ở nhiệt độ là 170 độ C, 338 độ F trong thời gian là 25 phút. Lửa thì Diễm để 2 lửa trên dưới và không có bật quạt. Nếu mà mình dùng cái khuôn to hơn thì thời gian nướng bánh sẽ nhanh hơn. Còn nếu mà khuôn nhỏ thì mình nướng sẽ lâu hơn ha. Bánh này Diễm nướng là 25 phút nè. Mình lấy bánh ra trên một cái rắc như vậy để cho bánh nguội. Trong thời gian này mình sẽ đi làm cái hỗn hợp nước đường dừa. Mình cần 100 ml nước cốt dừa nha. Diễm dùng coconut milk. Tiếp theo là 20 g đường và 1 g muối. Mình có muối để cho cái nước cốt dừa cái vị nó sẽ đậm và nó béo hơn, rất là ngon. Rồi bây giờ mình bắt cái nồi nước cốt dừa này lên bếp. Mình để cái lửa lớn và mình nấu cho nó vừa sôi thôi nha. Diễm lưu ý là nó chỉ vừa sôi và đường nó tan thôi. Mình khuấy đều ha. Tại vì nếu mà mình để nó sôi kỹ quá sẽ làm giảm cái độ béo của cái nước cốt dừa. Đó, mình khuấy và mình thấy nó sôi nhẹ lên như vậy là mình nhắc khỏi bếp liền. Và mình cũng tiếp tục mình khuấy, mình đảo tí xíu ha, tránh cho nước cốt dừa nó bị cháy ở dưới. Rồi mình để ở đây cho nó nguội. Bây giờ mình đi làm phần kem dừa. Diễm có ở đây là đường bột nha. Nếu mà mình không có đường bột thì mình dùng đường cát nhuyễn cũng được. Tiếp theo là kem tươi. Nếu mà không có kem tươi thì mình dùng whipping cream. Và ở đây Diễm có cốt dừa là coconut cream nha. Mình nên để trong tủ lạnh cho nó đặc lại. Mình cho 300 ml kem tươi này vào trong một cái tô to. Tiếp theo là 100 g cốt dừa mình đã cất vào trong tủ lạnh cho thiệt lạnh ha. 75 g đường bột. Rồi mình dùng máy đánh trứng đó, mình bật đầu tiên là cái tốc độ thấp thôi. Mình đánh cho đường nó tan đều. Rồi sau đó mình cứ tăng cái tốc độ của cái máy lên từ từ, lên tới số 5 luôn ha. Và mình đánh cho cái kem này nó đặc lại là được. Diễm có canh thời gian thì nó cũng khoảng 5 phút. Nhưng mà mình cũng lưu ý ha, mình thấy kem nó vừa đặc cứng lại là mình ngưng liền. Nếu mà mình đánh lâu quá thì kem nó không còn mướt mịn nữa và nó dễ bị tách bơ. Còn nếu mà mình đánh ít quá thì nó bị lỏng quá cũng không có ngon. Đó, như vậy thì Diễm thấy đạt nè. Bánh đã nguội rồi thì bây giờ mình chia bánh ra thành từng cái phần nhỏ nha. Tùy mình thích, mình cũng có thể cuộn lại, nhưng mà Diễm thấy cái bánh này nếu mà mình cuộn cái lượng kem nó không có được nhiều, không có ngon. Cái bánh này ngon là nhờ cái phần kem dừa nữa đó. Trước khi chia bánh thì mình sẽ lấy cái phần nước cốt dừa đường nè, mình tẩm lên bánh. Mình sẽ cho hết lên bánh luôn nha, sẽ giúp cho bánh có cái độ ẩm và nó tăng thêm cái vị béo thơm. Với công thức này mình sẽ làm được 8 cái bánh nhỏ. Vì vậy mình sẽ chia bánh này ra làm 16 phần bằng nhau. Còn nếu mà mình thích cái bánh to hơn hoặc là nhỏ hơn thì mình cứ chia đều thôi. Diễm chia đôi nè, rồi tiếp tục cái phần bên đây Diễm chia ra làm đôi nữa. Rồi một miếng bánh này Diễm sẽ chia ra làm 4 phần bằng nhau. Rồi mình sẽ kẹp hai cái miếng bánh lại với nhau. Sau khi chia bánh xong thì mình sẽ cho kem lên trên luôn. Kem thì mình có thể dùng muỗng mình phết lên, hoặc là mình cho vào trong cái túi bắt bông kem như Diễm mình bắt thì nó sẽ đều hơn. Mình cho một lớp kem dày ha, kem nhiều thì giúp cho cái bánh nó ẩm ăn nó sẽ ngon hơn nhiều. Đó, rồi mình lấy thêm một lớp bánh nữa mình để lên trên. Rồi mình lại cho thêm một lớp kem. Mình có thể để cái bánh ở ngoài như vậy, hoặc là mình cho vào trong cái hộp nhỏ đó, Diễm thấy nhìn cũng rất là đẹp nếu mà mình kinh doanh. Bánh này thì mình giữ lạnh nha, cái cốt bánh này mình để trong tủ lạnh ăn nó vẫn mềm ngon, không hề bị khô cứng. Và cuối cùng đó mình sẽ cho thêm cái dừa non bào sợi lên trên. Có cái dừa non này giúp cho cái bánh hấp dẫn, đồng thời mình ăn trúng cái miếng dừa non đó, nó giòn giòn sần sật và nó béo ngon lắm. Và nếu mình thích đó, mình có thể cho thêm mè nè, hoặc là mình có thể cho thêm hạnh nhân rang vàng, hoặc là dừa sấy cũng được luôn. Bánh này ăn ngon nhất là sau khi mà mình trang trí, mình cất vào trong tủ lạnh khoảng 3 tiếng. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được bánh thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.